Thì trên tay Yến đang làm một cái vòng hoa đội đầu dành cho cô dâu ha. Màu sắc rất là tươi mới và rất là dễ thương. Thì nguyên liệu để cho cái dòng hoa này là Yến sử dụng là hoa hồng gỗ nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bông hoa hồng gỗ ha. Cẩm chướng màu hồng cánh sen. Rồi hoa trắng này là hoa thạch thảo ha, hoa BB trắng. Lá đệm là Yến sử dụng gọi là lá dương sĩ ha. Rồi về cách làm cái vòng hoa này như thế nào cho cô dâu, đây để Yến đội lên. Đó, xinh lung linh luôn, bao đẹp luôn. Đó, thì cách làm cái vòng hoa này như thế nào thì mời cả nhà xem clip sau đây. Rồi, đây là cái cài mà Yến đã chuẩn bị rồi ha. Thì đây là băng keo sáp. Rồi đầu tiên thì Yến sẽ đi trước những cái gọi là những cái nhánh thạch thảo. Đây là hoa mimi trắng ha. Rồi, mình sẽ bắt đầu sắp. Bốn chiếc này rồi Yến khắc nè. Rồi Yến sẽ để một bông mặt chướng này ra. Em sẽ đệm lá dương sĩ ở đây nè ha. Bạn cắt như thế này nè, rồi mình đè nó lên như thế này, sau đó mình mới chèn hoa vô.
Khi mà ra là gần giữa cái cài đó thì mình sẽ quay cái hướng hoa ra ha, quay cái hướng hoa về cái phía ngược lại. Thì dễ hơn thì cũng bắt từ dưới bắt lên ha. Thì đây là một cái vòng hoa đội đầu lớn dành cho cô dâu, nếu mà cô dâu nào mà bước vào lễ đường ha. Đây mình sẽ cài như thế này để cài Yến coi, cài Yến coi gương coi. Ha, rất là dễ thương luôn, dành cho cô dâu, vô cùng xinh xắn nè đó.
bao tươi luôn ha. Rồi thì nếu cả nhà thích cái dòng hoa này thì nhớ nhấn like nha. Và để ủng hộ Yến thì nhớ share, comment. Rồi hẹn gặp lại cả nhà trong những clip tiếp theo.